khóa tu mùa hè dành cho thiếu nhi được tổ chức tại chùa Đức Viên, thành phố San Jose, miền Bắc tiểu bang California. Quý chư Tôn Đức Giáo Thọ hướng dẫn các em tu học, gieo duyên với Tam Bảo, gieo trồng hạt giống chủng tử từ bi. Hàng năm vào mùa hè đều có tổ chức các khóa tu dành cho thiếu nhi. Quý phụ huynh đưa các con em đến tham dự tu học vào mùa hè. Các con em sinh ra và lớn lên trên đất nước Mỹ được cha mẹ đưa đến chùa, được quý chư Tôn Đức hướng dẫn tu học, bảo tồn văn hóa Việt cũng như những truyền thống của Phật giáo. Hôm nay ngày cuối, đoàn lân đến biểu diễn bế mạc. Các em rất vui thích cùng với đội lân xem biểu diễn trong ngày cuối của khóa tu. Xin mời quý vị cùng thưởng thức đoạn video vui cùng các em xem màn trình diễn múa lân thật là ngoạn mục. Kính chúc quý vị luôn vui khỏe và thuận duyên trong cuộc sống. Chân thành cảm ơn quý vị theo dõi và ủng hộ Second Hometown USA.